Cái vấn đề là làm thế nào để có 7,2 tỷ. Đang viết thư pháp thì lại có ông này ông ấy hỏi. Dừng tay thư pháp lại nhá, dừng lại tí. Bạn ấy hỏi rằng là em chi tiêu mỗi tháng khoảng 20 triệu. Thầy cho em hỏi là em cần có bao nhiêu tài sản để đạt được tự do tài chính. Câu này hay. Này. Rồi, rất là đơn giản thôi. Xin chào các bạn, tôi là Phạm Thành Biên và được mọi người gọi là Táo Đô. Đô là đô la đấy. Và hôm nay tôi chia sẻ cho các anh chị thông qua cái câu hỏi của cái bạn này trên mạng xã hội. Bạn ấy có nhu cầu chi tiêu cuộc sống là 20 triệu mỗi tháng. Thì bạn ấy hỏi là cần bao nhiêu tài sản để tạo ra tiền để bạn ấy có thể tự do được tài chính. Thế vậy đầu tiên mình phải hiểu được tự do tài chính là gì. Đúng không ạ? Tự do tài chính được hiểu đơn giản là như thế này. Là bạn cần có một cái tài sản A. Và tài sản đấy hàng tháng tạo ra tiền cho bạn, tạo ra dòng tiền cho bạn. Và cái dòng tiền đấy nó phải lớn hơn cái nhu cầu chi tiêu, cụ thể ở đây là phải lớn hơn 20 triệu. Thì lúc đấy bạn được rảnh tay, bạn được làm điều bạn thích, bạn không phải bận tâm nữa. Và lúc đấy bạn được tự do về tài chính. Nào, tôi bày cho bạn một cách nhé. Cái cách này đơn giản nhất, ai cũng có thể làm được. Nghe này, tôi có một công thức như sau. Lấy giấy bút đây nhé. Và nếu cần thì có thể nhìn sang cái bảng bên trái này của tôi này. Nhìn ở đây. Như sau. Bạn lấy cái chi tiêu của bạn nhân với 12 tháng. Sau đó bạn nhân với 30. Được chưa? Ở đây của bạn, chi tiêu của bạn này cụ thể là 20 triệu. Nhân với lại 12 tháng nhân với 30. Thì nó sẽ ra đâu đó khoảng 7,2 tỷ. 7,2 tỷ cách đơn giản nhất bạn gửi tiết kiệm vào trong ngân hàng. Bây giờ một cái lãi suất rẻ nó cũng khoảng 4% một năm, 12 tháng. Thì bạn sẽ được đâu đó khoảng 280 triệu một năm. Và bạn chia ngược lại cho 12 tháng thì tương đương với bạn được khoảng 24 triệu mỗi tháng. Thì cái cách đấy là cách giúp bạn tự do tài chính đơn giản nhất. Thế vậy là cái vấn đề là làm thế nào để có 7,2 tỷ. Chứ còn nếu như bạn có 7,2 tỷ rồi thì bạn đơn giản bạn sẽ có tự do tài chính, đúng không ạ? Đấy thì cái câu hỏi của bạn lúc nãy bạn hỏi là bạn cần có bao nhiêu tài sản để bạn đạt được tự do tài chính. Thì đấy, 7,2 tỷ. Nhớ nhá, công thức nhớ nhá. Đấy, công thức nhá. Này còn như này, nếu như bạn mà có thêm kiến thức về tài chính, bạn có thêm kiến thức về kinh doanh thì hoàn toàn bạn có thể có được cái tiền đó bạn tái đầu tư. Nếu như bạn đầu tư vào đúng lúc là đầu tư vào bất động sản thì nó sẽ tăng trưởng lên. Có thể bắt đầu từ một con số vốn nhỏ, bạn đầu tư đúng lúc, đúng nhịp vào bất động sản thì lúc đấy làm cho tài sản của bạn tăng lên có thể x2, x3 lần. Bắt đầu bạn có thể chỉ cần có 2 tỷ thôi và sau dăm năm, 7 năm thì nó có thể thành 7 tỷ. Và 7 tỷ đấy bạn hoàn toàn bạn có thể làm một cái nhà bạn cho thuê, mỗi một năm thu nhập dòng tiền từ cái nhà đấy là khoảng 4 đến 5% giá trị thì bạn đạt được tự do tài chính. Hoặc đơn giản là bất động sản tăng lên, bán nó đi, đúng không ạ? Gửi tiết kiệm ngân hàng 7,2 tỷ, có mỗi tháng 24 triệu. Thế là tự do, lớn hơn 20 triệu mà. Đúng không? Còn nếu như bạn có thêm kiến thức nữa thì những cái cú dịch chuyển của giá vàng như giai đoạn vừa rồi, như năm ngoái, đầu năm thì giá vàng nó chỉ đâu khoảng 52, 53 triệu một lượng thôi. Và nếu như bạn có kiến thức, bạn hoàn toàn có thể dịch chuyển một phần tiền đấy bạn đầu tư sang thị trường kim loại quý thì một năm vừa rồi bạn có thể lãi tận 17, 18% một năm. Đó là chuyện bình thường, đúng không ạ? Hoàn toàn lớn hơn 4% nhiều. Thế vậy nếu như cái hoạt động đầu tư của bạn vào những cái tài sản đó, đầu tư vào những cái danh mục nào mà nó có lợi nhuận cao hơn 4% thì bạn không cần đến 7,2 tỷ. Nếu như bạn có một cái hoạt động đầu tư gì đó ra 8% một năm thì bạn chỉ cần đâu đó là cỡ khoảng là 3 tỷ 6 một năm là bạn đã đạt được tự do tài chính rồi. Là bạn đã có 24 triệu mỗi tháng rồi. Lớn hơn nhu cầu chi tiêu rồi. Còn nếu như bạn mà đầu tư vào đâu đó mà lãi suất được khoảng lợi nhuận được khoảng 12% thì lúc đấy bạn chỉ cần có khoảng 2 tỷ mấy thôi thì bạn đã có được một cái khoản lợi nhuận lớn hơn 20 triệu là lúc đấy bạn đã tự do rồi. Cho nên là nếu như bạn đơn giản nhất là bạn có 7 tỷ 2 bạn gửi tiết kiệm ngân hàng 4% một năm. Thông minh hơn thì bạn có thể hoạt động đầu tư vào cái lĩnh vực gì đó mà có ra 8% một năm. Bạn đã đạt được rồi. Nếu mà 8% một năm thì bạn chỉ cần có khoảng 3 tỷ 6 thôi, không phải là 7 tỷ 2. Còn nếu như bạn thông minh nữa, bạn đầu tư vào cái lĩnh vực nào đó mà nó có 12% một năm thì lúc đấy bạn chỉ cần có đâu đó khoảng là 2,4 tỷ thôi. 2,4 tỷ đã đạt được tự do tài chính rồi. Đấy, cho nên là tháng 3, ngày 16, 17 tháng 3 tôi có cái chương trình có tên là tối đa hóa lợi nhuận. Tôi sẽ giúp cho các bạn nhìn ra được cái chu kỳ của nền kinh tế, các cái cơ hội, các cái rủi ro, các cái lúc nào dịch chuyển vào lớp tài sản nào. Thì ở trên chương trình đấy thì tôi sẽ chỉ cho bạn
các cách thức nhận diện. Bạn sẽ biết được là bạn sẽ đầu tư vào đâu, ra lợi nhuận trung bình là 4% gửi tiết kiệm, hay là 8% đầu tư vào một cái lớp tài sản nào đó, hoặc là 12% một năm, để cho gì cái vốn của bạn, cái số lượng tài sản nó không cần quá lớn mà bạn vẫn có thể đạt được tự do tài chính. Quét QR code để đăng ký tham dự chương trình tối đa hóa lợi nhuận của tôi vào ngày 16, 17 tháng 3 2024. Và Táo Đô rất vui khi được chia sẻ những cái điều tuyệt vời này, bí mật này tới tất cả quý vị. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.